Hey, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ cùng nói chuyện một chút về cái phần phòng trưng bày huyền thoại và làm thế nào để chúng ta có thể sở hữu và sử dụng các phần điểm có được từ phòng trưng bày này nó một cách hợp lý nhất có thể. Ok. Rồi thì cái câu chuyện này bắt nguồn từ việc là ngày hôm nay mình có nói chuyện với một bạn ở máy chủ S46. Và chính vì những cái lập luận của bạn đưa ra mà mình thấy nó khá là thuyết phục. Và từ trước đến giờ thì mình cũng không để ý đến cái chỗ này, là bởi vì mình cũng không có nhiều điểm xu bạc để tính toán. Và cái thứ hai là mình cũng không có nạp tiền để tham gia vào sự kiện này, cho nên là mình không để tâm nhiều về cái chỗ này lắm. Nhưng sau khi cái cuộc nói chuyện của bạn thì đã khiến mình quan sát, tính toán và đưa ra một vài cái kết luận mà mình thấy nó cũng khá là hợp lý. Và từ đó là giúp mình làm cái video này để có thể là đưa cho những cái bạn mà chúng ta có tiêu tốn một chút tiền vào trong trò chơi game một cái nhìn mới hơn, để chúng ta thử tính toán và cân nhắc xem cái mặt nào có lợi và mặt nào thì không. Ok. Rồi, trước tiên thì mình phải nói rõ luôn là với những cái người chơi mà chúng ta tham gia vào sự kiện này thì đều rất đáng giá các bạn ạ. Bởi vì nó sẽ cung cấp thêm cho các bạn cái phần da của đơn vị, da của căn cứ, đồng thời cung cấp thêm cho các bạn các hiệu ứng ẩn mà càng về sau này thì các bạn sẽ càng có lợi. Thế thì đối với những người chơi mà có nhiều tiền, họ có thể trong một tháng họ có thể tham gia sự kiện này ở mức là 200 vé để kiếm được cái phần da của căn cứ này. Đó. Hoặc có những người chơi may mắn, họ chỉ mua một vài gói hàng ở trong trò chơi game này. Đó. Và đã có thể mở ra được cái phần da của căn cứ này rồi, thì lúc đó là mình không bàn nhé. Đó, mình không bàn đến chỗ đó nữa, bởi vì như thế là họ quá là may mắn. Còn đối với những trường hợp mà các bạn đã tiết kiệm số vé đủ lớn, ví dụ 70 vé, 80 vé, và các bạn không thể nhẫn lại được thêm trong cái quá trình mà chúng ta tham gia vào sự kiện này, thế thì các bạn bắt đầu sử dụng cái số vé của mình này để mở, để tìm kiếm phần da của căn cứ cũng như là da của đơn vị. Nhưng số bạn thì không được may mắn, bạn dùng hết tất cả số vé nhưng không được cái phần da của căn cứ này, mà thay vào đó bạn chỉ nhận được các hiệu ứng khác, hoặc là các cái vật phẩm khác. Và việc chúng ta dùng nhiều lần vé thế thì cứ mỗi lần mở ra các vật phẩm khác nó sẽ quy đổi cho các bạn sang cái phần số điểm này nhá, sang phần cái vé màu bạc này. Đó. Thế thì bây giờ vấn đề đặt ra là gì? Sau nhiều tháng tham gia vào sự kiện này, các bạn sẽ có một số lượng xu bạc đủ lớn để mình có thể mua sắm các vật phẩm ở trong phần kho này. Đó chính là các phần ngoại trang, phần da của căn cứ hoặc là da của đơn vị, hoặc các hiệu ứng khác. Được chưa? Rồi, vấn đề đặt ra là mình sẽ sử dụng 1.500 cái xu bạc này như thế nào cho nó hợp lý. Rồi, trước tiên thì chúng ta sẽ cần phải kiểm tra lại một chút về cái phần bộ sưu tập da của căn cứ, bộ sưu tập này. Thì các bạn cần kiểm tra xem là mình còn thiếu những cái phần da của căn cứ nào, thì mình sẽ ưu tiên mua cái đó để hoàn thiện bộ sưu tập và kích hoạt được tất cả các dòng ẩn lên. Đấy là điều tốt nhất. Còn trong trường hợp mà các bạn kiểm tra một lượt, chúng ta thấy rằng tất cả các bộ sưu tập của mình đều thiếu cả, và kể cả các bạn có mua được cái phần da của căn cứ thì cũng không đủ để kích hoạt các hiệu ứng ẩn này lên, không đủ để kích hoạt cái dòng ẩn này. Đó, thì mình sẽ phải tính toán một cái bài toán khác. Đó, mình tính toán một bài toán khác các bạn nhé. Thế thì bài toán ở đây đưa ra là gì? Với 1.500 xu bạc này, mình có nên mua cái phần da của căn cứ hay không? Trong trường hợp là các bạn đã có da của căn cứ của cái loại đơn vị mà các bạn đang chơi rồi nhé. Ví dụ các bạn thích chơi pháo chẳng hạn, thì các bạn sở hữu cái phần da này. Các bạn thích chơi xe tăng thì các bạn sở hữu cái phần da này, là các bạn đã có ở ngoài rồi nhé. Đấy, còn bây giờ là 1.500 xu bạc của các bạn là mua thêm thôi. Mua thêm để thi thoảng là mình thay đổi nhìn cho nó đẹp thêm thôi. Đó. Thế thì bây giờ mình có nên mua thêm cái phần da của căn cứ hay không? Hay là mình mua cái khác? Mà mình mua cái nào thì nó hợp lý? Rồi, thế thì bây giờ trong cái trường hợp mà
mà các cái phần da của căn cứ này nó không đủ để kích hoạt các hiệu ứng ẩn, mình nhắc lại như thế nhé, thì mình sẽ mua những cái gì. Và đây là cái lập luận của các bạn ở S46 bạn đưa ra. Với 1.500 cái xu bạc này thì thay vì mình mua cái phần da của căn cứ, bây giờ tôi sẽ mua phần da của đơn vị. Với 1.500 xu bạc đó tôi sẽ mua được 5 cái da của đơn vị, kể cả của những đơn vị mà mình không chơi nhưng vẫn mua. Ví dụ tôi là những người chơi hệ xe tăng nhưng tôi vẫn mua cái phần da của các đơn vị pháo binh. Hoặc ngược lại, tôi là những người chơi hệ pháo binh nhưng mà tôi vẫn mua các phần da của đơn vị xe tăng hoặc trực thăng. Ok, tại sao lại như vậy? Nó có được đặc điểm ở đây này. Với việc mà chúng ta mua các phần da của đơn vị thì nó sẽ cộng thêm cho chúng ta các hiệu ứng ẩn này. Nó có một cái dòng nữa ở đây. Đấy. Ví dụ tôi mua cái phần da của căn cứ của ví dụ tôi mua cái phần da của đơn vị pháo này, nó sẽ cung cấp cho tôi cái hiệu ứng có lợi là hỏa lực của pháo binh là 2% nữa. Đó. Nếu như tôi là người chơi pháo, hoặc là nếu như tôi là người chơi xe tăng thì tôi lại mua cái đơn vị này. Đấy, phần da của đơn vị này để nó cộng cho tôi cái độ bền. Tôi lấy ví dụ như thế thôi. Còn thực chất là các bạn có thể ưu tiên về hỏa lực hoặc là ưu tiên về độ bền, lúc đó là tùy thuộc vào cái nhu cầu của các bạn. Đấy. Hoặc là tôi cũng có thể mua cái phần da của đơn vị này, mặc dù tôi không có đơn vị này và tôi cũng không chơi đơn vị này. Đấy, nhưng nó cộng thêm cho tôi 2% hỏa lực của các đơn vị pháo nói chung. Đó. Thế thì vấn đề đặt ra ở đây là gì? Nếu như tôi mua phần da của căn cứ thì tôi chỉ mua được một cái da của căn cứ thôi. Giả sử như cái này thì nó chỉ cộng cho tôi là độ bền là 2% và hỏa lực của xe tăng là 2%. Tổng tôi cho rằng nó là 4% đi. Còn nếu như tôi mua những cái cái phần da của đơn vị thì nó sẽ được những cái gì? Được những cái gì? Ví dụ tôi mua da của pháo đi, tôi chuyên mua da của các đơn vị pháo đi. Ví dụ cái này nó sẽ cộng cho tôi là 2% hỏa lực này. Sau đó tôi lại mua cái này, cộng thêm 2% hỏa lực nữa. Sau đó tôi có đủ tiền tôi lại mua, tôi vẫn còn thừa điểm mà, tôi lại mua cái này là được thêm 2% hỏa lực nữa. Đó. Tôi vẫn còn lượt mua nữa. Tôi sẽ mua những cái này. Đó. Cộng thêm 2% hỏa lực nữa. Và cứ như vậy tôi mua được 5 cái da của đơn vị. Và 5 cái da của đơn vị này nó sẽ cung cấp cho tôi tổng hỏa lực là 10%. Thay vì tôi sử dụng 1.500 điểm đó để mua cái da của căn cứ mà nó chỉ đem lại cho tôi hỏa lực, ví dụ như cái này, hỏa lực thêm là 2% cộng với hỏa lực riêng của pháo là 2% nữa, tổng mới là 4% thôi. Các bạn thấy vấn đề ở đây chưa? Mặc dù là sau khi tôi mua cái phần da này, tôi lại còn phải tốn thêm rất nhiều tiền để mua thêm cái khung avatar này, cái hiệu ứng này, rồi là các cái biểu tượng này, thì nó mới kích hoạt được tất cả các cái dòng này lên chứ. Nhưng mà bây giờ tôi sẽ không mua những cái thứ như thế này. Tôi không mua những thứ này nữa, mà tôi chỉ mua mỗi cái phần da của đơn vị này thôi. Đó chính là cái mấu chốt của vấn đề. Đó. Cùng với 1.500 điểm xu bạc, nhưng nó đem lại cái phần hiệu ứng ẩn cho tài khoản của các bạn nhiều hơn so với cái việc làm đẹp. Đó, thì các bạn có tính toán lại hay không? Ok nhá. Đó. Đấy là cái mấu chốt của việc mua sắm ở trong cái trò chơi game này. Đấy, thì hy vọng là ở đây là một cái video để giúp các bạn có thêm một cái góc nhìn nữa trong cái việc chúng ta sưu tập các cái phần da của căn cứ cũng như da của đơn vị, để giúp cho cái tài khoản của các bạn nó mạnh mẽ hơn rất là nhiều. Còn đối với những người chơi dạng free to play như mình hiện giờ chẳng hạn, thì nhà phát hành cho cái gì chúng ta cố gắng đạt được cái đó đã là hạnh phúc lắm rồi, chứ cũng không mưu cầu được gì hơn so với những cái người chơi mà chúng ta nạp tiền cả. Nhưng nạp tiền để lấy những cái vật phẩm nào thì chúng ta cần phải tính toán một chút để đem lại hiệu quả tối đa cho cái số mà mình đang có các bạn nhé. Rồi,
Video clip của mình xin phép được tạm dừng tại đây. Cảm ơn bạn ở máy chủ S46 đã chia sẻ cái quan điểm này. Còn các bạn nghĩ sao về cái việc lựa chọn này thì hãy để lại ở phần bình luận, chúng ta cùng nhau trao đổi thêm. Như thế nào thì sẽ có lợi hơn và như thế nào thì sẽ giúp cho các bạn tối đa hóa được lợi ích hơn. Ok. Rồi, chúc các bạn may mắn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau. Goodbye.